đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Mặc cho nhiều lời đồn đoán về chuyện ly hôn, Châu Tấn và Cao Thánh Viễn vẫn nhất mực im lặng. Chỉ đến khi nam diễn viên lộ ảnh đã có người yêu mới thì cả hai mới đồng thời lên tiếng xác nhận họ đã đường ai nấy đi. Vừa mới đây, Châu Tấn và Cao Thánh Viễn cùng đăng Weibo với nội dung chúc bình an, rất nhiều người lên tiếng an ủi, chúc phúc cho Châu Tấn, hy vọng cô sẽ tìm được hạnh phúc trong tương lai. Trong khi đó, người tình mới của Cao Thánh Viễn là tiếp viên hàng không người Singapore. Theo nhiều nguồn tin, cô gái này đã mang thai và chuẩn bị kết hôn cùng nam diễn viên họ Cao. Chuyện hôn nhân giữa Châu Tấn và Cao Thánh Viễn có lẽ đã chấm dứt từ lâu, vậy thì tại sao đến giờ họ mới công bố? Theo truyền thông Đài Loan đưa tin, khi cả hai kết hôn được 2 năm, vào năm 2016, phía nhà trai đã đề xuất ý định ly thân, nhưng nguyên nhân chính khiến chuyện ly hôn chưa được giải quyết là vì vấn đề tài sản. Có thông tin cho rằng cả hai chưa ký thỏa thuận tiền hôn nhân vào thời điểm đó. Châu Tấn với tư cách là nữ diễn viên hàng đầu ở Trung Quốc, thu nhập của cô cao hơn rất nhiều so với Cao Thánh Viễn. Chính vì thế, nàng Đại Hoa không thể chấp nhận yêu cầu chia đều tài sản trong giai đoạn hôn nhân, vì vậy cô không muốn hoàn tất thủ tục một cách nhanh chóng. Trước tin tức từ phía truyền thông Đài Loan, Sina liền liên hệ với Cao Thánh Viễn để xác nhận thực hư chuyện này, dù nam diễn viên không trực tiếp trả lời nhưng thông qua người bạn của anh cho biết, đã không chụp ảnh cùng nhau nhiều năm, tất nhiên là đã ly dị. Anh ấy nghĩ rằng mọi người chắc cũng đã biết nhưng không ngờ hôm nay lại gây chú ý đến vậy. Bên cạnh đó, phía Cao Thánh Viễn cũng nhấn mạnh rằng thời điểm kết hôn với Châu Tấn, cả hai luôn độc lập trong chuyện tài sản, thu nhập, thế nên họ không có vướng mắc trong việc phân chia tài sản khi ly hôn. Cả hai đã chấm dứt được một thời gian dài, đến hôm nay mới công bố và chúc phúc cho đối phương có một khởi đầu mới. Hiện tại, nam nghệ sĩ Hoa Kiều đang chuẩn bị những công việc sau hậu trường và đến nay vẫn còn độc thân, ngầm ám chỉ mình chưa tái hôn. Tuy nhiên, lời chia sẻ "tôi vẫn còn độc thân" của Cao Thánh Viễn khiến dư luận Trung Quốc tỏ ra khó hiểu và ra sức chỉ trích nam diễn viên. Khi mà sáng nay 23 tháng 12 trên mạng lan truyền hình ảnh Cao Thánh Viễn khóa môi một cô gái trẻ, cô này còn đăng tải hình ảnh được cho là thư tình của Cao Thánh Viễn tự tay viết tặng mình: "Em yêu. Chúc hành trình của em may mắn, mỗi một ngày đều hưởng thụ trọn vẹn, anh ở đây, dùng tấm lòng tràn đầy nhiệt huyết để đợi em. Trên thế giới này có lẽ sẽ có hàng triệu đóa hoa hồng, thế nhưng em là đóa hoa hồng duy nhất của anh yêu em." Thời gian vừa qua, không ít sao nam Hoa ngữ bị cánh truyền thông bắt gặp hình ảnh hẹn hò. Nhóm nhạc nam, đông dân, đến từ công ty Wajijiwa A1SC đã trở thành đề tài thảo luận hot nhất trong những ngày tháng cuối cùng của 2020. Nhậm Hào, người đang được phía công ty và Tencent đẩy mạnh tên tuổi, bỗng chốc dính vào nghi án bắt cá hai tay, từ đó anh bị đóng băng sự nghiệp trong vòng 60 ngày, chưa ngừng lại ở Nhậm Hào. Một số thành viên khác cũng bị lôi kéo vào những tin đồn hẹn hò khác. Giữa cơn bão tin đồn phim giả tình thật của Dịch Dương Tiên Tỷ Châu Đông Vũ, Hoàng Cảnh Du địch Lệ Nhiệt Ba, giả nãi Lượng Kim Thần, thì Đinh Vũ Hề cũng đã có hành động của mình, đó chính là công khai thân phận độc thân của chính mình. Gần đây, có cư dân mạng vô tình bắt gặp hình ảnh Đinh Vũ Hề đi ăn lâu một mình, nam nghệ sĩ vừa ăn vừa bấm điện thoại một cách vui vẻ. Dường như không quan tâm đến việc ăn một mình và anh chàng khá hưởng thụ cảm giác đơn độc này. Tin này hôm nay cũng đã lên năm hot search. Đây không phải lần đầu tiên Đinh Vũ Hề dùng bữa một mình. Trước đó anh chàng bị bắt gặp ăn gà rán một mình, đến mua thức ăn trong một cửa hàng 24 giờ. Tối ngày 30 tháng 10, Triệu Lộ Tư khiến dân mạng khá sốc khi đăng bài viết có nội dung "Tích anh A còng tiêu chiến". Theo như chia sẻ của cư dân mạng, nữ diễn viên đăng tải bài viết này chưa được 1 phút rồi vội vàng xóa đi. Khi sự việc đang gây huyên náo thì fan hâm mộ cùng phía Triệu Lộ Tư lên tiếng thanh minh, bày tỏ hình ảnh kia là sản phẩm Photoshop chứ cô nàng không hề đăng bài như thế. Chẳng rõ đây là sự cố hay là chiêu trò từ phía nữ diễn viên mà ngay lập tức từ khóa Triệu Lộ Tư chễm chệ trên top 1 hot search Weibo. Đồng thời, có người phát hiện bài viết giải thích từ studio của Triệu Lộ Tư là bài đã được hẹn lịch sẵn từ trước để đăng lên. Với động thái này cùng chuyện Triệu Lộ Tư bỗng được mọi người bàn tán, đính kèm cùng tiêu chiến càng khiến nhiều người nghi ngờ đây đích thị là trò tự biên tự diễn của nữ diễn viên. Hơn 1 tháng trôi qua tưởng chừng mọi chuyện đã lắng xuống, thế nhưng bất ngờ, phía Triệu Lộ Tư lại ra tuyên bố khởi kiện kẻ đã Photoshop ảnh, khiến cô bị hiểu lầm thành đăng bài tỏ tình với tiêu chiến. Phía luật sư được Triệu Lộ Tư ủy quyền lên tiếng cho biết nữ minh tinh chưa hề đăng bài viết như vậy, có kẻ đã ác ý chỉnh sửa ảnh cho rằng Triệu Lộ Tư đăng bài bày tỏ thích sex, dẫn dắt dư luận khiến cô bị bạo lực mạng. Chuyện này có thể xem là xâm phạm danh dự và nhân phẩm của Triệu Lộ Tư. Phía chúng tôi sẽ quyết định khởi kiện làm sáng tỏ đến cùng. Sáng nay, sau khi thu thập đủ chứng cứ và cung cấp đầy đủ thông tin gửi tòa án,
Phía luật sư của Triệu Lộ Tư đưa ra đơn kiện một account có tên Happy đã cố ý photoshop ảnh Triệu Lộ Tư đăng Weibo tỏ tình với Tiêu Chiến. Trong đơn kiện nói rõ Triệu Lộ Tư không hề đăng dòng trạng thái đó lên Weibo, trong đơn có yêu cầu bị cáo phải xin lỗi và bồi thường tổn thất kinh tế và tinh thần cho Triệu Lộ Tư. Ngay sau khi đơn kiện được đăng công khai, chiều nay người photoshop ảnh Triệu Lộ Tư tỏ tình với Tiêu Chiến lên tiếng xin lỗi, nói bản thân mình nhất thời buồn chán, mong Triệu Lộ Tư thông cảm. Tuy nhiên, hành động của ngôi sao Trần Tiên Thiên trong lời đồn lại không được lòng công chúng, rất nhiều người cho rằng đây tiếp tục là chiêu trò của cô nàng để gây chú ý, đánh bóng tên tuổi của mình.